Sức mạnh của linh hồn thiên địa khi thăng cấp lên đầu đế hậu có đáng sợ đến mức nào? Chỉ cần một hơi thở nhẹ nhàng đã có thể nuốt chửng hư vô nuốt lời. Chỉ với một chiêu đã đánh bại vô số cường giả hợp lực tấn công. Tiếp tục câu chuyện trước, khi Tiêu Viêm tiếp nhận truyền thừa của cổ đế, thế giới bên ngoài cũng đã xảy ra những biến đổi lớn lao. Bầu trời vốn xanh lam, giờ đây đã bị những đám mây máu dày đặc bao trùm. Ngũ Nguyên và Trúc Côn cũng đã từng liên thủ ngăn cản. Linh hồn thiên địa hoàn thành. Một phẩm đan dược, nhưng cuối cùng đều là vô công mà trở về. Hấp thụ vô số sinh linh huyết khí đại trấn. Cộng thêm sự chứng minh của hỗn thiên địa, muốn phá giải thật không dễ dàng. Tổng bộ Thiên Phủ Liên Minh, trên một cao đài, có bóng người đứng, ánh mắt đều u ám, nhìn về phía những đám máu bao trùm bầu trời. Sự im lặng nặng nề kéo dài một lúc. Trúc Cung cuối cùng cũng từ từ lên tiếng. Khí tức của thiên địa ngày càng mạnh mẽ. Tôi có thể cảm nhận được hắn sắp thành công. Nghe thấy lời này, mấy người bên cạnh trong lòng đều không khỏi dâng lên một cơn sóng sấm sét. Nghiến răng nói, chẳng lẽ chỉ có thể đứng nhìn hắn hoàn thành bước cuối cùng? Ngũ Nguyên lắc đầu nói đại trấn đã thành. Chỉ riêng năng lượng ngưng tụ trong đám mây máu đã đủ để chúng ta uống một bình. Huống chi là xông vào thiên địa quyết chiến. Mọi người đều không khỏi nắm chặt tay. Tình huống như vậy, dù cho họ cũng cảm thấy có chút tuyệt vọng. Ngũ Nguyên khôi phục tinh thần nói, cũng không cần quá bi quan, chúng ta cũng vẫn còn hy vọng. Nghe thấy lời này, mọi người cũng nhớ lại hy vọng cuối cùng. Lập tức, trong đôi mắt sâu thẳm đều có ánh sáng lóe lên. Bây giờ chỉ có thể cầu nguyện Tiêu Viêm có thể thuận lợi tiếp nhận truyền thừa của cổ địa. Như vậy mới có thể xoay chuyển tình thế. Nếu không thì Trung Châu này chắc chắn sẽ muộn màng. Trong nỗi hoang mang và tuyệt vọng của vô số người, thời gian trôi qua nửa năm, không có cuộc đại chiến nào xảy ra quá kinh thiên động địa. Tuy nhiên, trong biển máu có một luồng khí tức mạnh mẽ như sóng lớn, càng theo thời gian trôi qua càng trở nên đáng sợ. Khi đại chiến bao trùm Trung Châu tháng thứ 7, biển máu trên trời cuối cùng cũng dậy sóng. Trong biển máu, có bóng người ngồi trên màn máu, đôi mắt khép chặt từ từ mở ra. Trong đó tỏa ra màu sắc của bầu trời sao, khiến cho biển máu này dậy sóng. Khi hỗn thiên địa mở mắt, một bóng người bao trùm trong hắc nham xuất hiện. Hư vô nuốt lời. Nhìn về bóng người màu máu của tộc Linh Thị Dược Tam đã hoàn toàn đầu tư vào máu dân tộc mình. Tên tuổi của tộc mình cũng đã đầu tư vào 10 đến 67. Tuy nhiên điều này đã gây ra sự không hài lòng của nhiều người. Hỗn thiên địa máu mưu động, đột nhiên nhìn chằm chằm vào hư vô, nuốt lời nói trong năng lượng biển máu, hình như có thêm một số thứ. Nghe thấy lời này hư vô nuốt lời trong mắt đen tối dữ dội. Nghe thấy thiên địa cười tươi, bàn tay đột ngột chọc vào biển máu trước mặt. Sau đó một tia hắc quang lại xuất hiện, tâm bàn tay ngưng tụ, cuối cùng hóa thành một đám lửa đen. Nhìn vào đám lửa đen này, hỗn thiên địa cười nói nếu hấp thụ vào cơ thể, chắc chắn sẽ bị trung hạn nuốt chửng. Sau đó nhìn hư vô nuốt lời nói, có vẻ như ngươi và ta không cùng một lòng rồi. Hư vô nuốt lời trong mắt đột nhiên bắn ra ánh sáng hung ác, chính là ngươi ép ta ra bí ẩn. Hai tay đột ngột đặt lên biển máu. Lập tức vô số hắc nham từ biển máu tràn ra, điên cuồng lao về phía hỗn thiên địa. Ngay lập tức, vô vàn đá đen từ biển máu tràn ra, điên cuồng lao về phía bầu trời như cơn mưa bão. Khi hư vô thôn môn ra tay, hàng chục người đã sâu cũng lập tức xuất hiện. Những đám đá đen dày đặc bắn ra từ miệng. Những viên đá đen này nhanh chóng ngưng tụ, cuối cùng hóa thành một trận pháp kỳ quái trên biển máu. Đầu tiên là chiếu xuống hồn thiên địa. Thấy những hình bóng quen thuộc, hỗn thiên địa cũng có chút nén lại. Có vẻ như những năm qua, ngươi cũng đã âm thầm làm không ít thủ đoạn. Những trưởng lão này thật sự đã không biết mà bị ngươi kiểm soát hết. Hư vô thôn ngôn cười lạnh nói, đừng nói đến những trưởng lão này, người của Văn tộc có đến 7-8 phần trong cơ thể đều có dấu ấn huyết mạch mà ta đã thiết lập. Văn Thiên Đế, ngươi thật sự nghĩ ta không chuẩn bị gì sao? Chỉ cần ta động tâm, hỗn thiên địa sẽ bị tổn thương nguyên khí lớn. Ta vốn không muốn như vậy, nhưng không ngờ ngươi lại có ý giết ta, thì không thể trách ta ra tay trước. Hỗn thiên địa cười và lắc đầu. Huyền Cơ đột nhiên ánh mắt âm u nói, chỉ cần ta ở Văn tộc, thì mãi mãi không nói đến việc tổn thương nguyên khí. Hiện tại ngươi cũng dám mơ tưởng chống lại ta, tự tìm cái chết. Hỗn thiên địa ngửa mặt lên trời cười lớn. Huyền Cơ trong miệng một cơn bão sắc bén, đá đen chiếu tới lập tức rung chuyển, thậm chí hóa thành những đường lửa, bị hắn nuốt vào. Khi hỗn thiên địa ra tay, một luồng khí tức như vượt lên trên trời đất bỗng nhiên xuất hiện trong cơ thể phàn nàn. Hàng chục vị trưởng lão hỗn tộc chỉ nghe thấy những âm thanh trầm đục vang lên, thân hình họ lập tức nổ tung thành máu, hòa vào biển máu bên dưới. Những cường giả hỗn tộc này ngay cả cơ hội phản ứng cũng không có, đã bị hỗn thiên một tay xóa sổ. Cảm nhận được luồng khí tức hùng vĩ như trời đất, hư vô thôn ngôn cuối cùng cũng kinh ngạc thất sắc.
Ngươi đã thành công rồi. Hỗn Thiên Địa liếm liếm môi đỏ. Đã thành công nửa tháng, chỉ là đang chờ ngươi. Huyền Cơ tay hướng về Hư Vô Thôn Ngôn nhẹ nhàng nắm lại. Để chúc mừng ta trở thành người đầu tiên trong vạn năm, trở thành cường giả đấu đất. Hãy giao cho ta nguyên phủ của ngươi. Hư Vô Thôn Ngôn nói, linh hồn, sự sống của những người trong hỗn tộc đều trong một ý niệm của ta. Nếu ngươi dám ra tay, thì đừng trách ta tàn nhẫn. Hỗn Thiên Địa tay hơi dừng lại, nhìn Hư Vô Thôn Ngôn một cách kỳ quái. Ngươi theo ta lâu như vậy, chẳng lẽ vẫn không biết tâm trạng của ta sao? Hư Vô Thôn Ngôn trong lòng lạnh đi. Gã này vì đạt được mục đích, có thể trả bất kỳ giá nào, dù cái giá đó là toàn bộ hỗn tộc. Nhưng ngay khi Hư Vô Thôn Ngôn nghĩ thông, thì muốn chạy trốn, lại phát hiện một cách điên cuồng, cơ thể mình đã hoàn toàn mất khả năng di chuyển. Hỗn Thiên Địa mang theo nụ cười, tay nhẹ nhàng hạ xuống Hư Vô Thôn Ngôn. Thân thể của người sau lập tức nổ tung, biến thành những tảng đá đen mênh mông, điên cuồng chạy trốn khắp nơi. Hỗn Thiên liếc nhìn những con mắt đen đang chạy trốn. Với sức mạnh hiện tại, đối với ta mà nói, giống như những con kiến. Huyền Cơ mở miệng, những con mắt đen đó lập tức bay ra nhanh chóng. Cuối cùng tất cả đều nhảy vào trong cơ thể của hắn, hầu như không tốn chút sức lực nào, nuốt chửng hư vô vào trong cơ thể. Hỗn Thiên nhẹ nhàng kiểm tra khóe môi, rồi ánh mắt hướng về đất Trung Châu. Trên gương mặt hiện lên một nét yêu dị, cười một tiếng, âm thanh mang theo mùi máu tanh vô tận cũng vang lên. Trên Hồng Châu, vang vọng khắp nơi, nhớ rằng hôm nay là thời điểm ta phong ấn đất của linh hồn. Tại tổng bộ liên minh, Ngũ Nguyên và Trúc Quân sắc mặt đột nhiên thay đổi. Cảm giác đó khiến linh hồn họ cũng có chút run rẩy. Khi nhiều người vì điều này mà hoảng sợ, trong tinh giới cũng vang lên những tiếng kêu gấp gáp. Những cường giả liên quân như mưa rào từ bốn phương bay ra, cuối cùng tất cả đều lơ lửng trên không trung. Cổ Nguyên, Ngọc Quân và những người khác cũng đồng thời xuất hiện ở phía trước đại quân. Sắc mặt nghiêm trọng ngẩng đầu lên, nhìn vào lớp máu dày bên ngoài lá chắn. Nghiêm Cấm sắc mặt nghiêm trọng hỏi, Tiêu Viêm có tin tức gì không? Hổ Viêm từ từ lắc đầu nói vẫn chưa có. Truyền thừa võ đấy không phải là chuyện đùa, thời gian cần thiết chắc chắn không ngắn. Lôi Âm khổ sở cười nói, nhưng chúng ta lại không có nhiều thời gian như vậy. Ngũ Nguyên cuối cùng không phải là tôi không muốn thông báo cho hắn. Các người nên biết, Tiêu Viêm đã là hy vọng duy nhất của chúng ta. Chỉ khi hắn thuận lợi tiến vào đấu pháp mới có thể chống lại hồn thiên địa. Nếu không thì, dù có xuất hiện sớm, cũng chỉ là việc vô ích, cuối cùng chỉ là chôn vùi hy vọng mà thôi. Nghiêm Cấm và những người khác thở dài nhẹ nhõm, chỉ có thể gật đầu. Họ cũng hiểu những gì Ngũ Nguyên nói là sự thật. Khi đại quân liên quân sẵn sàng, mây máu bao trùm bầu trời từ từ rạn nứt. Ngay sau đó, những sinh vật như thủy triều từ trong mây máu tràn ra. Huyền Cơ, một đóa huyết liên tỏa ra mùi máu tanh vô tận, lơ lửng trước đại quân hỗn tộc. Huyết liên treo lơ lửng, một bóng hình với tóc đỏ rối bời ngồi xếp bằng trên đó. Mùi máu tanh bao trùm khắp nơi, lập tức mạnh mẽ đến mức cực điểm, thậm chí ngưng tụ thành những giọt máu khắp nơi, như mưa bão từ trên trời rơi xuống. Mưa máu rơi xuống, rơi lộp đột trên lá chắn. Cảnh tượng hùng vĩ đó khiến lòng người sinh ra vô vàn cảm xúc. Đôi mắt nhìn lên bầu trời đầy sao, cười nhìn vào những người như Cổ Nguyên bên trong lá chắn. Từ từ nói với Cổ Nguyên, người đã thua. Cổ Nguyên ánh mắt mờ mịt. Hạt đạo hỗn thiên, các tộc cổ xưa đã có thỏa thuận không thành văn, trong đại chiến không làm tổn thương người thường. Hành động như vậy sẽ bị thiên kiếp. Hỗn Thiên nhẹ nhàng cười nói lời nói thật nực cười. Bây giờ ta đã vượt lên trên thế giới này, ai còn có thể kiềm chế ta? Quy tắc do kẻ mạnh định ra. Từ giờ trở đi, đấu khí đại lục sẽ thuộc về Hồn Thiên. Âm thanh mang theo mùi máu tanh vô tận của Hỗn Thiên vang vọng trong không gian, khiến ngày càng nhiều người mặt mày tái mét. Bằng phương pháp của tộc Hồn, nếu nắm giữ được đấu khí đại lục, thì những ngày sau, em rằng sẽ phải sống trong nỗi lo sợ vô tận. Nghe thấy trong mắt trời đất máu mù cuồn cuộn. Đường đi lạnh lẽo của Ngũ Nguyên là đối thủ từng có. Hôm nay tôi sẽ cho bạn thấy thế nào mới gọi là sức mạnh của đấu địa. Bàn tay của Huyền Cơ lắc lắc chỉ về phía lớp phòng ngự bên dưới, đột nhiên hạ xuống. Mưa máu trong trời đất bỗng nhiên tụ lại, biến thành một đường máu mảnh đến cực điểm. Huyền Cực huyết tuyến như tia chớp xé rách bầu trời. Phía dưới là những người mạnh mẽ, liên thủ xây dựng lớp phòng ngự, hầu như không có bất kỳ dao động nào. Chính là như vậy, trong ánh mắt của những người đó, bạo lực mà mở ra. Nhìn vào lớp phòng ngự sụp đổ, sắc mặt của Ngũ Nguyên và những người khác cũng tối sầm lại. Sức mạnh của trời đất hiện nay, ngay cả họ cũng cảm thấy có chút chiến lược. Cổ Nguyên sắc mặt u ám, bỗng nhiên lên tiếng kêu gọi. Vô Đế Cơ ngay lập tức dày đặc cột sáng đấu khí. Mưa rơi từ trên trời, cuối cùng biến thành một cánh cửa khổng lồ,
cao tới hàng vạn trượng, tích tụ sức mạnh của nhiều người mạnh mẽ như vậy. Trong cổ cảnh đó, bỗng nhiên phát ra những dao động năng lượng khiến người ta sợ hãi. Khi gương năng lượng xuất hiện, Ngũ Nguyên phun ra một ngụm máu tươi. Trong gương lập tức xuất hiện những ánh sáng lấp lánh. Sắc mặt của Ngũ Nguyên đột nhiên thay đổi, gương năng lượng kịch liệt rung chuyển. Một cột sáng khổng lồ cao tới hàng vạn trượng bỗng nhiên từ mặt gương bắn ra. Nơi cột sáng đi qua, ngay cả không khí cũng bị thiêu rụi thành hư vô. Tất cả mọi người đều cảm thấy tim mình đập mạnh. Sức tấn công mạnh mẽ như vậy, chắc chắn ngay cả trời đất cũng khó mà chống đỡ nổi. Dưới ánh mắt của vô số người, đứng trên hoa sen máu là Hỗn Thiên Địa lại nhẹ nhàng giơ tay, nhẹ nhàng chạm một cái, một ngón tay rơi xuống, không có chút dao động năng lượng nào. Tuy nhiên cột sáng tưởng chừng như vô cùng đáng sợ, lại trong ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người, từng chút sụp đổ, cuối cùng phát ra một tiếng nổ, biến thành hàng triệu ánh sáng rơi xuống từ trên trời. Hỗn Thiên Địa mỉm cười nhẹ nhàng, chậm rãi đến Cổ Nguyên. Cuộc chiến này, tôi là người chiến thắng cuối cùng.